Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh nướng nè, bằng chảo, tiện lợi mà ăn rất là ngon luôn, xốp mềm thơm phức, không có cần nhồi bột cầu kỳ, chỉ cần bỏ ra vài phút mình trộn bột thôi ai cũng sẽ có được món bánh ngon ngay tại nhà thưởng thức. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 100g bột năng hay là bột mì tinh. Bên đây là 100g bột mì đa dụng nha. Thì mình dùng cái loại Misan và 100g bột gạo luôn. Thì công thức này mình dùng tỷ lệ là 300g tổng cộng và 400ml nước cốt dừa nha, nước cốt đặc cho nó béo bánh ngon. Thêm 150g đường cát vàng nữa cho nó có màu đẹp, cùng với một cái trứng lớn, thêm chút muối, vani. Men thì mình dùng men ngọt một muỗng cà phê men khô. Đây là men làm bánh mì trong cửa hàng kênh hoặc là phần mô tả video Rồi bây giờ đập cái trứng gà các bạn cho vào trong thau để mình trộn. Mình sẽ khuấy sơ hơn cái để cho cái trứng này nó tan ra, không có cần phải đánh gì hết mình khuấy thôi cho nó tan. Rồi tiếp theo muỗng cà phê men khô. Men này thì không có cần kích hoạt, cho nên là các bạn cứ cho trực tiếp vô mình khuấy luôn nó nhanh nở lắm. Đường cát vàng mình cũng cho vô luôn 150g. Thêm chút muối nha. Vani thì mình dùng dạng bột này cũng được, hoặc là dạng nước cũng được. Các bạn cho tiếp 400ml nước cốt dừa vô. Còn nếu mà các bạn không thích nước cốt dừa thì mình thay bằng sữa tươi không đường cũng ngon nữa. Nó cũng thơm mà nó cũng có cái vị béo. Khuấy đều một cái nha, rồi cái mình hãy lấy bột cho vô. 100g bột mì đa dụng, 100g bột gạo, cùng với 100g bột năng. 3 loại bột là mình dùng 300g tổng cộng, kết hợp với 400ml nước cốt dừa nha, là ra cái bánh của mình nó xốp ngon và nó có cái độ mềm. Các bạn để cả ngày nó cũng không có bị khô. Đối với bánh này là mình làm bánh nướng còn nếu mà các bạn làm bánh hấp thì mình có thể giảm lại 50ml nước cốt dừa. Bây giờ rây nó lại để cho nó mịn hơn. Cái phần bột mình trộn nó còn hơi lợn cợn nè. Các bạn lọc nó qua cái rây vậy, không có cần phải mình nhồi gì hết trơn Mình cứ khuấy cho nó lọt xuống dưới hết, cho nó mịn ra đó. Rồi đó, phần bột chỉ cần trộn vậy thôi nó sẽ hơi lỏng lỏng chứ nó không có quá đặc lắm đâu. Đậy kín lại thì các bạn có thể đem phơi nắng cho nó nhanh. Thì mình chờ khoảng 1,5 tiếng đồng hồ nha, phơi nắng, hoặc là mình để vào ngâm ở trong cái thau nước nóng Quay trở lại bột, mình ủ được 1,5 tiếng đồng hồ rồi đó. Bây giờ các bạn thấy cái bột mà nó nở lên gấp đôi, cái màng bọc nó căng phình ra luôn Bột ở bên trong rất là xốp luôn. Thì các bạn khuấy đều nó lên cho nó bể những cái bong bóng nhỏ nhỏ này. Bột mà ủ xong thì mình thấy nó xốp vậy thì ra cái bánh nó mới ngon. Còn các bạn ủ mà nó chai ngắt nó không có nở lên gấp đôi là bột đã bị hư. Mình dùng cái chảo 14 quét sơn lớp dầu mỏng ở bên dưới. Nướng cái đầu tiên thì các bạn cần dầu, còn những cái sau thì không có cần. Làm nóng chảo thì mình sẽ gót bột vô Một cái bánh thì các bạn làm bột ít thôi, đừng có nhiều quá, một chút nó còn nở lên nữa. Mình cho nó có cái viền chút cho nên xay cái chảo. Để mức lửa thấp nha, đậy nắp lại cho nó có hơi, bánh của mình nó sẽ chín đều. Một cái bánh thì mình nướng khoảng 8 cho đến 10 phút với mức lửa thấp Đó, nó nở lên nè. Nó có cái cù lao ở giữa, xung quanh thì nó vàng đều vậy là ở dưới cái đế bánh nó vàng ngon rồi đó. Các bạn kiểm tra mình thấy nó vàng là mình lấy nó ra, chứ không thôi là nó dễ bị khét ở dưới Nhớ là để lửa thấp thôi. Hoặc là không có nướng chảo thì các bạn nướng lò cũng được nữa. Mình nướng trong lò nướng thì mình cho cái khuôn tùy theo khuôn mà mình chỉnh nhiệt. Thường là mình sẽ nướng khoảng 180 độ C là bánh của mình nó sẽ ngon. Bây giờ lấy bánh ra Một cái bánh nướng đã sẵn sàng rồi nè. Bánh xốp ngon vàng ươm luôn. Rồi bây giờ cho bột tiếp vô mình nướng tiếp Mỗi một cái bánh thì mình múc khoảng chừng gần 1 chén bột là mình thấy nó vừa.
Bột càng để lâu quá là nó càng xốp. Mình có bán thêm các sản phẩm ở trong kênh á, thì mời các bạn bấm vào cái ảnh kênh, sau đó chuyển đến cửa hàng xem và lựa chọn nhiều sản phẩm phù hợp mua ủng hộ mình với nha. Mình nướng tiếp, sau đó thì lấy bánh ra. Bánh nó vàng ngon, thơm phức luôn á. Cái nào nó cũng nở và nó có cù lao ở giữa nè. Nở nó nứt bung ra luôn. Các bạn nướng cái bột nó càng dày á thì mình thấy được cái độ nở nó càng nhiều, nhưng mà nó sẽ lâu chín hơn. Còn nướng mỏng mỏng á thì nó nhanh chín. Đây cái bánh cuối cùng. Thì cái chảo này là mình nướng được tổng cộng bao nhiêu đây bánh nè. Mỗi cái bánh thì mình lường nó cũng vừa vừa thôi ha, đừng có quá nhiều nó khó chín. Wow, nhìn hấp dẫn quá các bạn ơi. Được 6 cái bánh á. Nó nứt nó bung ra ở giữa nè. Bánh bò nướng chảo, một công thức siêu đơn giản mà ra bánh của mình ăn cực kỳ ngon luôn á. Nó thơm và nó béo, cái độ ngọt cũng vừa nữa. Mới cần phải nhồi bột cực công gì hết á. Các bạn chỉ cần trộn thêm một cái trứng kết hợp với men nở là đã có cái bánh ngon thưởng thức rồi. Đây, cầm lên cái bánh nó nhẹ lắm các bạn. Nó xốp, nó nhẹ và bên trong nó cũng có nhiều rễ tre nữa nè. Nó sủi tăm lên là bột của mình nó sẽ có rễ tre. Hấp dẫn quá ha. Nướng càng dày á, thì rễ tre càng nhiều. Đó, xốp. Cầm lên á, giống y hệt như là cái bánh bông lan luôn á. Nó xốp á, và nó nhẹ nữa. Từ trên xuống dưới nó không hề bị chai nha. Bột mà các bạn trộn xốp á, thì nướng ra bánh tất nhiên nó sẽ ngon. Còn mà mình trộn á, mà nó không có xốp mà nó chai ngắt á, là nướng ra cái bánh nó sẽ bị chai, là do cái khâu bột các bạn làm không có thành công. Có thể là do men không hoạt động, cũng có thể là mình ủ chưa có đủ thời gian để nó nở. Có nhiều bạn hỏi là cái cách làm bột á, vì sao mà bột không có nở, cũng như là vì sao mà bánh nó bị chai, nó bị nhão mềm, là do bột của mình nó có thể dư nước cũng khiến cho bánh nó bị chai nè. Rồi bột ủ chưa tới cũng làm cho bánh bị chai, hoặc là men không hoạt động cũng làm cho bánh bị chai nữa. Có rất là nhiều yếu tố. Thì làm bánh không có khó, các bạn chỉ cần mình lưu ý những cái điểm ở trong video chia sẻ thì các bạn sẽ có được món bánh ngon à. Thường là mình chia sẻ các công thức có thể làm ăn và làm bán luôn. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.